Chào cả nhà đến với kênh của My Vân Vòng quanh cuộc sống. Hiện tại My Vân đang ở một cánh rừng có tên là Fontainebleau. Ở đây là một cánh rừng rất là lớn với diện tích là 22.000 hecta, cách Paris khoảng 1 tiếng lái xe đi về phía nam. Ở nơi này ngày xưa là các đời hoàng gia đó họ đến đây để nghỉ dưỡng cũng như là săn bắn. Vì ở đây cũng có một cái lâu đài cũng tên là Fontainebleau luôn. Cánh rừng này được UNESCO công nhận là cánh rừng bảo tồn sinh học ở thế giới. Hôm nay đó mình đến đây đó là để đi nhặt hạt dẻ. Vì ở Pháp này đó vào mùa thu thì một trong những nét đặc trưng của người Pháp đó là đi vào rừng để nhặt hạt dẻ. Hạt dẻ thông thường đó là sẽ có vào khoảng tháng 9 đến tháng 11, nhưng mà thời điểm tốt đẹp nhất đó, lý tưởng nhất đó để đi nhặt hạt dẻ đó là vào khoảng giữa tháng 10 đến giữa tháng 11. Thì sẵn mình đang ở trong rừng thì mình cũng nói thêm là ở bên Pháp này có rất là nhiều cánh rừng lớn nhỏ trong các thành phố lớn nhỏ. Ở bên đây đó là người ta rất là quý rừng và bảo vệ rừng là vì môi trường thiên nhiên. Thì bây giờ đó mình sẽ bắt đầu đi và My Văn mời cả nhà theo trong My Văn để đi tìm hạt dẻ nha. Cuối cùng thì mình cũng tìm được cây hạt dẻ rồi, giữa một cánh rừng mênh mông 22.000 hecta đi tìm không phải là dễ nha. Đây là cây hạt dẻ đây, cây sa thang. Cây này đó là wow, lớn thiệt đó nha. Cây hạt dẻ ngày nay đó là nó có tuổi thọ khoảng chừng trung bình là 35 năm, mặc dù đó là có một số cây đó là có tuổi thọ đến mấy trăm năm luôn. Và để coi bây giờ mình sẽ thử tính tuổi thọ của cái cây này nha. Thì thông thường tính thọ thì mình sẽ tính khoảng chừng từ dưới này lên khoảng chừng ngay đây đi ha, 1,5 mét. Bây giờ mình sẽ thử đo, mình sẽ ôm cái cây này coi thử là nó bao lớn. Đây, một này như vậy là khoảng chừng 1,5 thước. Rồi cộng thêm như này nữa đó là chắc khoảng chừng 2. Thì cây này chắc là có tuổi thọ khoảng chừng 200 năm. Một cây hạt dẻ mà trồng á là phải trồng 20 năm thì mới có thể ăn được hạt của nó. Ở đây thì mình phải bao tay vào là tại vì những cái trái hạt dẻ này nó có rất là nhiều gai. Đây, ở đây mình có một trái này, mình sẽ nhặt lên nha. Đây, cái hạt nó rớt ra rồi. Thì thông thường nó là như vậy. Hạt dẻ là phải là rụng xuống rồi đó thì mới ăn được, chứ không có hái từ trên cây xuống được. Đây là thông thường trong này nó sẽ có ba hạt. Bây giờ mình sẽ tìm một cái trái khác nha. Bên đây. Đây, ở đây có mấy trái luôn đây. Đây. Nó có gai. Xong rồi mình để ra thì ở trong này nó có đây. Đây có một hạt lớn và có một hạt nhỏ. Khi mình nhặt hạt dẻ là mình sẽ lấy những cái hạt ở trong này nè, mình đem về. Đây. Ở đây một cái hạt rất là đẹp đây nè. Cái này hư rồi không lấy. Đây, mình mới này đây đi. Sẽ lấy ra ở đây. Có những cái quả đó thì khi mà nó rớt xuống, nếu như mà nó chưa có nứt ra hoàn toàn mà chỉ nứt chút xíu thôi đó, thì mình nên dùng chân của mình để mà mình đạp lên cho nó bể ra nha. Rồi mình mới lấy nó để mà mình không có bị những cái gai của nó đâm vào. Bây giờ mình sẽ nhặt một mớ để ở đây, rồi sau đó thì mình sẽ mở nó ra cùng một lúc luôn cho dễ. Đây là mình sẽ mình để qua đây.
sau khi nhặt về đó thì mình sẽ đem đi ngâm. Lý do mình ngâm đó là để xem đó những cái hạt nào nó nổi lên trên có nghĩa là nó hư rồi. Thật ra thông thường đó, khi mà người ta muốn biết nó có hư hay không thì cũng có thể làm một cách nữa, đó là mình lắc lắc như vậy nè, coi thử nó có nghe tiếng không. Nếu mà có nó có nghĩa là nó hư rồi. Còn cách thứ hai đó là mình về nhà mình ngâm nó, cái nào nổi lên đó là hư. Có nhiều hạt không có được lớn lắm nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục đi tìm và làm sao để mà gom thật là nhiều hạt dẻ về để nướng. Đây. Đây. Mình lấy những hạt lớn thôi, những cái hạt nhỏ mình không lấy. Đây. Một cây hạt dẻ đó mà trung bình đó có thể cho mình đó là từ 70 đến 100 kg mỗi năm nha. Tuy nhiên có những cái cây tốt khỏe đó thì nhiều hơn nữa, nhiều hơn cả 100 kg một năm. Hạt dẻ ngoài chợ có bán khoảng chừng dường như là khoảng chừng 8 ơ một ký. Tuy nhiên đó là đi nhặt hạt dẻ trong rừng kiểu như này đó, nó là một cái nét có thể nói là một cái nét đặc trưng, một cái đặc trưng của nét văn hóa. Thành ra là nhiều người thích đi nhặt là như vậy. Nó cũng là một cái thú vui. Cái này đó là nó còn nguyên nè, nó chưa có nứt ra, thì thành ra đó mình phải dùng một cái cách như này, đó là mình dùng chân của mình đạp lên, coi đạp coi nổi không nha, rất là cứng, cho nó nứt ra rồi lúc đó mình mới lấy nó. Đây, nó nứt ra rồi đây, thấy chưa? Rồi bây giờ mình tách nó ra. Ở trong này là có 3 hạt cũng khá đồng đều nhau luôn và đẹp như nhau luôn. Rồi mình cho vào giỏ. Rồi bây giờ mình sẽ nhặt thật là nhiều hạt dẻ, rồi sau đó về nhà mình sẽ chế biến. Hạt dẻ này đó, nó có một cái loại hạt khác nữa cũng ở trong rừng, nó gọi là marron. Cái trái marron đó thì nó cũng có gai, mà nó không có gai xù như thế này, nó gai ít hơn và nó tròn trịa hơn. Cái này thì nó hơi kiểu như là tam giác chút xíu. Trái marron á thì không có ăn được. Rồi ở đây có cái này đẹp quá nè, cái hạt này rất là bóng luôn. Cái hạt dẻ này nè, cái trái sa-tanh này nó còn có một cái điều thú vị nữa, đó là ngày xưa đó người ta gọi đây là bánh mì của người nghèo, là tại vì nó có rất là nhiều dinh dưỡng và nó là thức ăn của nông dân. Cái này đó chút nữa mình mang về đó thì mình sẽ chế biến, là mình có thể luộc hoặc có thể nướng, hoặc là có một số người họ bỏ vào trong cái máy người ta gọi là lò vi sóng cũng được luôn. Thì nếu nướng á, thì mình sẽ nướng 200 độ khoảng chừng 20 phút là có thể ăn được. Luộc thì mình luộc 10 phút thôi, còn lò vi sóng thì chỉ 1 phút. Nhưng mà dù cho nướng hay luộc hay để trong lò vi sóng thì cái điều quan trọng nhất đó là mình phải khứa ở đây nè. Mình phải khứa một đường trước khi mình luộc, mình nướng hay là mình cho vào lò vi sóng để nó không có bị nổ. Rồi, mọi người nhặt được nhiều không? Sao rồi? Ở góc bên này còn nhiều lắm nè, ở góc đây còn nhiều lắm. Nhiều là ơi, chị góc ở đây nhiều nè. Ở đây nè, có mấy trái xanh phải đạp nha, không thôi nó đâm á. Đây nè, đây nè. Cái này là cái hạt nó rớt ra ngoài luôn, thành ra mình không cần phải tìm ở trong cái trái đó mà mình cứ nhặt ở ngoài thẳng đó. Chỉ có lụm thôi đó không? Nhìn kỹ nha.
Wait. Vậy sau khi mình về nhà, mình cùng với các bạn của mình đi nhặt hạt dẻ xong, mình về nhà thì mình đã ngâm nó. Bây giờ thì khi mà ngâm vào nước như vậy nè thì mình sẽ tìm được những cái hạt nào mà nó nổi lên đó là nó bị hư thì mình nhặt nó ra, bỏ. Số còn lại đó thì mình sẽ rửa và để cho ráo nước, rồi sau đó mình sẽ khứa nó rồi bỏ vào trong lò nướng. Cái này nướng là nướng 200 độ và 20 phút nha. Còn nếu như luộc thì luộc 10 phút thôi. Còn để trong lò vi sóng là 1 phút. Rồi, bây giờ là đến công đoạn gọi là khó khăn nhất. Và cái công đoạn khó khăn này đó thì mình không có đủ can đảm để làm, đó là khứa hạt dẻ. Thành ra là nhường lại cho anh Tường. Trong bếp tại hiện giờ có 3 đứa mà không đứa nào dám khứa, thôi nhường đi nhặt cho anh đó. Bây giờ đã qua công đoạn khứa hạt dẻ xong rồi, mình cho cái khay hạt dẻ này vào trong lò nướng 200 độ trong vòng 20 phút nha. Đây, mình cho nó vào trong đây. Đây là thành quả của ngày hôm nay, đã nướng xong rồi. Bây giờ mình để xuống đây và mời tất cả mọi người trong nhà này đến thử nha. Đấy,